theo một nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí Scientific Reports, ngủ không ngon rất có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim lên đến 141%. Dữ liệu về giấc ngủ và bệnh tim tự báo cáo được thu thập từ 6.820 người trưởng thành ở Mỹ. Và khoảng 10% mẫu, 663 người, cũng đeo một thiết bị cảm biến đo hoạt tính để đo lường khách quan các kiểu ngủ. Nhiều khía cạnh của sức khỏe giấc ngủ được đo lường, bao gồm tính thường xuyên, sự hài lòng, sự tỉnh táo, thời gian, hiệu quả và thời gian ngủ. Để đo tần suất mắc bệnh tim, các nhà nghiên cứu đã hỏi những người tham gia nghiên cứu xem họ đã được chẩn đoán với nhiều bệnh tim khác nhau, chẳng hạn như đau tim, bệnh mạch vành, rối loạn nhịp tim, suy tim, hay không. Các vấn đề về giấc ngủ tự báo cáo ngày càng tăng có liên quan đến nguy cơ được chẩn đoán mắc bệnh tim cao hơn 54%. Khi dữ liệu giấc ngủ tự báo cáo được kết hợp với dữ liệu điện ảnh, giấc ngủ kém có liên quan đến nguy cơ chẩn đoán bệnh tim cao hơn 141%. Mức độ rủi ro cao hơn này so với nhóm tự báo cáo có thể là do dữ liệu giấc ngủ được đo trên thiết bị chính xác hơn. Gợi ý rằng các phép đo chính xác và khách quan về giấc ngủ rất quan trọng trong việc đánh giá rủi ro. Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra mối liên hệ giữa giấc ngủ kém và mất ngủ với bệnh tim. Ngoài ra, ngủ kém và mất ngủ có liên quan đến chức năng nhận thức kém hơn, tâm trạng tồi tệ hơn, chất lượng cuộc sống thấp hơn, giảm chức năng hệ thống miễn dịch, suy giảm trí nhớ. Các bác sĩ thường khuyến cáo rằng người lớn nên ngủ 7-9 giờ mỗi đêm, nhưng khoảng 1 trong số 3 người Mỹ trưởng thành không đạt được số lượng đó. Các thói quen đi ngủ như thức dậy và đi ngủ vào những giờ phù hợp, giữ phòng ngủ mát mẻ và tối và tránh màn hình vào ban đêm có thể giúp cải thiện số lượng và chất lượng giấc ngủ. Quan trọng nhất, ưu tiên giấc ngủ trong cuộc sống của bạn có thể có những tác động tích cực lớn đến sức khỏe và hạnh phúc của bạn. Những thông tin chú ý khác chúng tôi sẽ cập nhật bài viết lần sau. Rất mong sự ủng hộ của các bạn, chúc các bạn vui vẻ. Xin chào, chia sẻ hữu ích nhé!